đừng mong đời tốt với ta, chỉ mong lòng đủ bao la với đời. Thường thì mình mong cuộc đời tốt với mình, nhưng mà có khi được khi không, thường thì nó không có tốt. Nhưng bây giờ mình mong sao cái lòng mình á, nó vị tha, nó rộng lớn, nó bao la với cuộc đời này, bao trùm hết. Đừng mong giàu có cơ ngơi, chỉ mong mỗi phút thảnh thơi vui cười. Đừng mong gắn kết với người, chỉ mong duyên đến vạn mười duyên đi. Đừng mong không biết sầu bi, chỉ mong mỗi niệm đến đi vô thường. Đừng mong được thảy yêu thương, chỉ mong lòng rộng không vương buộc ràng. Đừng mong vui cõi thiên đàng, chỉ mong giác ngộ thế gian quyển trần. Đừng mong kết nối xa gần, chỉ mong trọn vẹn nơi thân tâm mình. Đừng mong suốt kiếp an bình, chỉ mong thấy pháp diệt sinh vốn là. Đừng mong thoát khỏi ta bà, chỉ mong tỉnh giác trước nhà tử sinh. Đừng mong ai đó hiểu mình, chỉ mong tỏ rõ nhân sinh vô thường.